Xin chào các bạn đang xem và theo dõi kênh Thủy Sinh Happy House. Mình làm video để chia sẻ cách trồng lêu minifit làm sao chúng luôn được phát triển tốt, xanh mướt và không bị lêu hại phát triển. Mình biết tới đâu thì chia sẻ tới đó. Vậy mong các bác chơi lâu năm cùng giao lưu đóng góp ý của các bác và các bạn để cùng nhau học hỏi và phát triển. Xin cảm ơn. Xin mời mọi người ghé thăm chiếc hồ lêu minifit sau gần 1 tháng setup đây các bạn nhé. Các ngọn lêu minifit phát triển rất nhanh. Đó, lêu minifit phát triển rất nhanh. Đấy, các hạt nấm tấm này là hạt CO2 nha các bạn, để cho rau má hương phát triển nhé. Còn nếu mà hồ lêu minifit này cũng không cần đến CO2 mấy đâu các bạn nhé. Bây giờ mời các bạn xem vào chiếc hồ này thế nào nha các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ phóng lại gần các bạn xem các ngọn lêu minifit xem chúng phát triển thế nào các bạn. Đó, các ngọn lêu minifit này xanh mướt các bạn, thấy không các bạn, vươn dài này. Mấy bữa trước là nó ngắn xíu có nhìn thấy đất, bây giờ là chúng đã dày đặc rồi, che phủ kín mặt nền đất. Đó, các bạn, ngọn lêu, các lêu bám đá, lêu bám đá phát triển mạnh. Các ngọn lêu vươn dài ra thế này các bạn. Đó, lêu cái vách đá này. Còn đây là cái lêu gốc mình mới gắn thêm thôi nha các bạn. Đó, gắn thêm trên vách đá thôi. Và chúng cũng đang phát triển, mới gắn vào cũng đang phát triển. Tấm phát triển này. Xem này nhá. Lêu này phát triển rất mạnh. Đó, không có một tí lêu hại nào phát triển trong chiếc hồ này nha. Nếu có lêu hại phát triển là các mấy chú tép, chú cá ô tô sẽ diệt sạch luôn nha. Đấy. Đây, bạn xem cái nền đá, cái đường này, thấy không? Cá với tép sạch, mấy cái lêu hại không có bám trên cái viên đá nào luôn các bạn nhé. Thấy không? Tép nhọn màu, mấy chú tép nhọn màu và chú cá ô tô hoạt động mạnh nhất. Mấy chú cá còn thêm cái thả mấy chú cá hồng này thôi, có 2 chú cá hồng kim này thôi, chứ còn không có thả nhiều trong hồ này. Nếu mà thả ít cá thì mình cũng đỡ phải dẹp cái, đỡ phải vệ sinh cái mặt nền, bề mặt về phía trước, phía trên của cái lêu minifit này. Đó, vì chất thải của cá nó ra sẽ làm dơ nền, thì phía mặt bề mặt nó nhiều thì cần phải vệ sinh nhiều hơn, nên là mình thả ít thì cũng đỡ phải vệ sinh. Đó, và sau gần 1 tháng lêu phát triển rất nhanh. Đó. Phía này là quay lại gần cho các bạn xem lêu, các ngọn lêu minifit phía này xem là thế nào nhé. Đó, thế là các bạn kín mặt nền hồ rồi các bạn. Đây là có đá bám lêu đấy, chúng cũng kín. Bữa trước chúng nó thưa thớt này, kín luôn. Thấy lêu minifit phát triển rất là nhanh, xanh mướt, không có một tí lêu hại nào phát triển trong chiếc hồ này các bạn nhé. Đây các bạn thấy không? Đây là cái lêu wrapping này mới gắn thêm rồi. Lêu wrapping này cũng gắn vào cái vỉ lêu và đặt trên phía chỏm đá thôi, chứ không dùng keo dán đâu. Tổng thể chiếc hồ các bạn thấy không, khá là đẹp rồi đấy. Trên phía trên xuống các bạn. Hồ này chỉ có chiếc đèn này thôi và bộ độc treo và cái sủi CO2 để cung cấp cho chút rau má hương triển thôi, còn cũng không có dùng cái thêm như các bạn. Nước thì này cuộn chảy phía đẩy lên phía trên và cuộn xuống. Nếu mà có cái bụi bẩn ở trên phía bề mặt này, nước này sẽ cuộn xuống phía dưới và hút ra nọc. Đấy, nọc đây.
các bạn mà thích dòng lêu Memphis này nên cứ setup cho mình một cái hồ này. Lêu Memphis này phát triển này, làm thảm nền khá đẹp để chơi và để trên bàn làm việc, và để chỗ nào mình yêu thích mình có thể để ở cái hồ nhỏ nhỏ nó khá đẹp, phát triển rất tốt và các bạn trong béo tấm chức hạt CO2 cung cấp cho rau má hương phát triển. Đều các ngọn lêu Memphis phát triển này. Đấy, các tay lêu Memphis phát triển, ngọn này là phát triển này, dài vươn dài này, nhìn phóng to chúng như là các ngọn lêu của lêu phượng vĩ các bạn. Đó, giống như trang này, các tay lêu này đang phát triển vươn dài là giống như trang lêu phượng vĩ, khá đẹp. Đó, các bạn. Không có một chút nào về lêu hại phát triển nha. Nếu mà lêu hại phát triển là mấy chú cá và tép này sẽ diệt luôn đó các bạn. Đó. Thì bữa trước mình cũng chỉ ở video trước ấy, thì cũng chỉ các bạn là setup làm sao và căn chỉnh đèn thế nào để cho lêu hại không phát triển trong chiếc hồ này rồi. Đó, các bạn không? Đó. Hồ này thì nói chung là chỉ có dùng XTRBO 25%, XTRBO 25% để mỗi lần thay nước khoảng cỡ 10% nước. Hồ này ví dụ 1/3 nước của nước này thôi, cứ không thay có nhiều đâu các bạn. Mỗi lần thay khoảng 1/3 nước của hồ này thôi. Đó, và châm khoảng một nắp XTRBO 25%. Còn nếu mà các bạn hút thảm nền đó thì nên các bạn không nên hút sát quá cái mặt nền của cái thảm nền lêu Memphis quá. Nếu mà bạn hút sát quá sẽ làm hút cái chân của cái thảm nền nó bị nong lên thì các lêu Memphis sẽ không phát triển được nữa đâu bạn nha. Tại vì lêu Memphis là nó phải cố định một chỗ. Nếu mà mỗi lần mà các bạn mà thay nước cứ hút lên, cứ nhấc lên nấc xuống là cái lêu là chúng nó không phát triển nữa. Chúng ta phải làm sao phải đừng đụng tới cái mặt nền của chúng để giữ sao luôn được cố định, để chúng ngọn lêu Memphis và cái chân cái rễ của chúng bám xuống, chứ đừng có cứ mỗi lần thay nước mà cứ nhấc lên nhấc xuống là chúng là không thể nào phát triển được. Phải cố định ở cái thảm nền đất của chúng này luôn giữ vững để chúng nó phát triển. Thay nước thì rất là phải kỹ ở vấn đề về thảm mặt thảm nền của chúng. Mỗi lần hút thảm nền thì nên nhẹ nhàng thôi. Chúng là lêu Memphis đấy, nhỏ bé mà. Đó, rất nhỏ bé nên là phải hết sức kỹ về vấn đề thay nước, rất nhẹ nhàng thôi. Chiếc hồ này mình tự setup lấy cho các bạn, nên là nhiều khi là cũng không được đẹp như các chuyên gia setup đâu mọi người nha. Mọi người chơi thủy sinh lâu năm thì sẽ setup có thể là đẹp hơn. Lần này mình cũng mới chơi thôi, thì chia sẻ cách kinh nghiệm mình chơi làm sao để cho các ngọn lêu và cây trong cái hồ lêu Memphis này phát triển. Các loại lêu hại không có chúng phát triển, không thể phát triển trong cái hồ lêu Memphis này được. Nếu mà phát triển thì các chú tép, chú cá này nó diệt luôn. Đó là nhá. Sau gần 1 tháng này lêu phát triển rất tốt, kín luôn, kín mặt hồ đấy các bạn nhé. Sau một thời gian nữa là lêu này là khá là tốt đấy. Mấy chú cá này là có ai thả 2 chú cá hồng này vào thôi. Để chẳng hạn như có mấy con long quăng mà phát ở trong hồ thì cá mấy chú cá hồng này bắt, chứ còn cũng không thả nhiều cá trong hồ này đâu bạn nhé. Nếu là để nó lêu phát triển nó đỡ phải dọn mặt nền thôi. Còn nếu mà thích thả cá thì các bạn
thả cá nhiều cũng không sao, mới thả cá bảy màu hoặc cá nhỏ nhỏ cũng được, không vấn đề gì đâu. Chịu khó dọn mặt nền thảm nền phía trước và phía trên rêu với phết cho sạch là ok rồi. Chiếc hồ này hồ 30 các bạn. Đó. Thảm nền dày đặc là lêu rồi. Mấy bữa trước là mới set up là có lêu nó chút xíu à, giờ nó mọc kín mặt nền hồ này đây bạn nhé, khá đẹp. Đấy. Ai mà yêu thích cái dòng lêu thủy sinh nào là lêu Minifit này thì nên set up lên cho mình một cái để chơi. Chúng phát triển rất nhanh này cho không hề có một chút rêu hại nào trong hồ này nha bạn nhé. Nếu rêu hại phát triển thì mấy chú tôm, chú tép, chú cá diệt rêu hại, diệt rêu này chú diệt hết này. Đấy. Đây chú tép phải đang hoạt động ăn rêu hại đấy các bạn. Rêu thủy sinh này, rêu Minifit này làm thảm nền thật là tuyệt đẹp. Video mình xin phép dừng ở đây nhé các bạn. Nếu các bạn thấy hay thì đăng ký kênh và ủng hộ, chia sẻ và góp ý để cùng nhau phát triển nhé các bạn. Bye bye các bạn, chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Bye bye.